Will the Sangha with great virtue of compassion for the sake of this assembly and all living beings, return the wonderful Dharma will to teach us how to live suffering, attain this and birth and quickly run over. Cùng thính tại đời phẳng thịnh, vì nữ vào hội góp nhớ biết chúng trần, tình duyên diệu hợp luân nhau đạo ngã mù, như á điều sanh hoa lưu đi vô lạc lạc, thâu chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Nan Tô Sư Chế Đô Ye Ơ La Hờ Đi San Miao San Phụ Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đà Ya La Ha Đê Tam Hiệu Nam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain within my sight and hearing, I vow to fathom, to thus come one's true and actual meaning. Wu Chang Cheng Cheng Wei Miao Fa Bai Xian Wan Xian An Zao Yi Wo Xin Xie Wan Shou Xu Yan Xie Ru Lai Zhen Xie Yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Sanghas, and all good no advisors, Amitofo. 诸佛菩萨、师父上人、各位圣人、各位善知识，阿弥陀佛。阿弥陀佛。Kính thưa chư Phật Bồ Tát, kính thưa Thượng Thiện Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 26th of October 2014. We are gathered in Rosemead, California to continue our discussion of the Heart Sutra. You should be on slide number 31, a newly uploaded slide for your pleasure. We beginning to discuss the actual text of the Heart Sutra, a sutra that's recited every day for us Buddhists who stay in the temple more than once. And the text says, when Avalokitesvara Bodhisattva was practicing profound Prajnaparamita. So we going through the text here, explain to you, Bodhisattva is a Sanskrit word that means enlightening beings, enlightened beings, you will. And this particular Bodhisattva has transcendental wisdom and uses it to help others get enlightened. And this is what is typical of the Mahayana tradition. Nói về Bồ Tát, Bồ Tát là Tha Xiao Pha Nhi tới với đây. Can someone translate for that lady in Chinese? Chinese in the back. I mean, Ru Qing. I mean, where is our Chinese translator? Ru Qing跟他需要翻译的，行信也许是因为会翻译给他们。There's a couple Chinese people who are here, so we like to translate for them. This is
This is the quintessential. Can you lower the blind, the shade here for our visitor here, so that he's not going to be fried up by the heat. Okay, is that better? Okay. The Mahayana tradition, the practice of Mahayana is a practice centered upon helping others become enlightened. Đây là cái đặc điểm của cái pháp môn Đại Thừa. Pháp môn Đại Thừa là một cái pháp môn mà chú trọng giúp người khác đắc giác ngộ. This is the difference between Mahayana and Hinayana, cái sự khác biệt giữa Đại Thừa với Tiểu Thừa. The Mahayana tradition is that unlike Hinayana tradition is that they try to help themselves, and once they are able to help themselves, they realize out of kindness and compassion, they like to help people around them that support their practice. Bên Nguyên Thủy, họ có cái truyền thống là họ phải cần giác ngộ trước, rồi họ mới giúp những người mà đã giúp họ trong cái quá trình. Okay. And what happens in Hinayana is that once they become enlightened, they understand the nature of existence is so much suffering. Cái đặc điểm của bên Nguyên Thủy là khi mà ta giác ngộ, cái giác ngộ của họ là họ ý thức được rằng là cái cuộc sống là quá khổ. This is real. It takes real wisdom for you to realize that life is full of suffering. Now let me check my wisdom here and your wisdom level. Okay, who amongst you feel that life is but suffering? Raise your hand, please. It's all suffering. Life is but suffering. Not you, Pam. Come on, you're gonna be so happy last year. You see, these arhats are so special. They're so wise that they realize that life is but suffering. It's no pleasure. Believe it or not. Okay. Cái đặc điểm của các ngài A-la-hán với chư Phật là các ngài thấy rằng cuộc sống chỉ là khổ thôi. They see no pleasure in this life. That's true. Exactly what this Thai abbot, which we hope to be able to go see this afternoon, high-level Sangha in a Thai forest tradition, he tells me, he says, I'm not coming back to this sour world. Once I leave, I'm not coming back ever. Bởi vậy cái vị mà cao tăng Thái Lan mà chùa chiều nay chúng ta dự tính tới viếng thăm, ngài nói thêm một câu, ngài nói là khi mà tôi đi rồi đó, tôi không bao giờ trở lại hết, tại chỗ đó nó khổ. Think about it. Okay. See, there must be something, most of us, there must be something in this life that we attach to, that we like, we feel is worth it. Like for Travis, what is important to you in this life, Travis? Rốt dễ sợ. Đó là mớm lời mà chứ. I asked Travis, you know, and I gave him a hint already, a clue already, but he still doesn't get it. Okay, so it doesn't mean, by the way, that the arhat is suffering. Vậy không có nghĩa là ngài A-la-hán đang khổ. You understand the difference? He sees the suffering because he has transcended all suffering and pleasure already. Các ngài quý vị phải hiểu rằng
cái đặc điểm của ngài A La Hán, đừng có nghĩ là các ngài là bi quan. This is a misconception. For example, some other religious leaders, namely Pope John Paul II, okay, that we can mention his name now. He's no longer with us. He says, "How come you Buddhists are so pessimistic? You all see life as suffering." That's what he said. You Buddhists are so confused. You are so pessimistic. There's so much good things, so many good things in life. Why do you see it's all suffering? Okay. So Pope, Venerable Pope feels that way. He feels that life is there's certain things are very worthwhile. Whereas this particular Thai monk, he says, nothing is worth it to me, nothing at all. And that's tremendous wisdom when you think about it. Quý vị thấy không? Đức Giáo Hoàng John Paul II đệ nhị thì nói là quý vị Phật giáo nó sao mà bi quan như vậy? Cuộc sống mà dám nói cuộc sống chỉ là khổ. Tức ngài còn chưa thấy hoàn toàn cái khổ cả. Còn quý vị phương trường chùa Thái Lan này nói với thầy nó là không có gì mà xứng đáng cho ông. Okay. Now it doesn't mean, again, I repeat for your sake, when you look at this monk here, I spent some time with him, I spent hours talking to him. Thầy bỏ rất nhiều thời giờ nói chuyện với cái vị sư Thái Lan này. We spent like over an hour talking over lunch. We spent another 2-3 hours at the TV station. Rồi thì nói chuyện 1 tiếng đồng hồ buổi trưa, 1 tiếng đồng hồ trước khi dùng trưa, 2-3 tiếng đồng hồ trong đài TV nữa. And I find it to be so remarkable. Thầy rất là phục thầy là sao vậy? Because he's so happy. Ông rất là có hạnh phúc. It's amazing. This old monk, 65 years old, he's so happy. And yet he says, I'm so happy that I don't care to come back here anymore. I am so happy I feel I don't have to come back here anymore. Maybe he's happy because he feels that now he doesn't have to come back anymore. Because we have no choice. We don't realize the suffering, and we don't even have any control over the fact that most of us, will come back here and keep on going through this suffering again, over and over again, for a long, long time. Có thể ngài hạnh phúc, ngài rất thầy phục ông phương trường này, ông thầy Thái Lan này, tại vì mới 65 tuổi mà tu đắc đạo rồi, thành ra người rất là hạnh phúc, rất sung sướng. Có thể sung sướng là tại vì cảm thấy rằng mình không cần trở lại cõi này nữa. Sung sướng mà trong hoàn toàn sung sướng. Bây giờ theo ở bên cạnh ông mấy tiếng đồng hồ vẫn thấy ông sung sướng. I saw no suffering in this guy. It's fascinating. Okay. So he liberated himself from suffering. Tại cái người này là từ đắc cái giải thoát ra cái khổ. Okay. And he sees nothing is worth it, và thấy không có gì xứng đáng, có gì phải ham muốn. Okay. And that's why he says, I'm not coming back. Okay. And that's very Hinayana. Đó là tinh thần của tiểu thừa đó. Người ta thấy được cái khổ, ta nói không có gì phải tham lam. Okay. Mà nói tôi không tham lam, mà tôi không cần trở lại nữa. Trở lại làm cái gì? And whereas this is because Hinayana, okay, their sole purpose is, the primary purpose is to end the suffering. Bởi vì bên Nguyên Thủy, cái chủ trương người ta là mở trí huệ để liễu cái khổ của mình, cắt đoạt cái khổ của mình. Okay. Đó là mục tiêu chính của họ. Whereas contrast that with Mahayana, quý vị so sánh đó với Đại thừa, big difference. Mahayana, our purpose is to end all living beings suffering. Bên Đại thừa chúng ta đó, mục tiêu chúng ta tu đó, okay, quý vị tu sĩ include you as well, lay people as well, left home people, all of us who practice Mahayana.
You cannot call yourself a Mahayana person unless you make a vow to end all living beings suffering, to save them all. Tại vì quý vị thực sự không thể nào ngoài mình là đại thừa, tu đại thừa được, trừ phi quý vị phát cái nguyện đó. Cái nguyện là chúng sinh vô biên thề nguyện độ. That's the differentiating factor between Mahayana and Hinayana. Starting out, we Mahayana people says, I vow to save all living beings. Thành quý vị nhiều khi quý vị tu theo chùa mà tu người Phật tử tu lâu thường quên đó. Thì ra người Phật tử trở thành Phật tử trong đại thừa chỉ sau khi phát nguyện là mình thề nguyện độ tất cả những chúng sinh. Okay, so far so good. Is it clear? I know many of you forgot already, but this is what we stand for. Quý vị biết, quý vị phải nhớ là đây là cái ý nghĩa của cuộc đời chúng ta, cái những tu hành chúng ta. Okay, and therefore, in order to save all living beings, okay, you develop the transcendental wisdom. Thì muốn cứu chúng sanh bằng cách nào? Mình mở trí huệ trước. You have to open transcendental wisdom first. This transcendental wisdom is higher than the Hinayana transcendental wisdom. Bên đại thừa chúng ta, cái trí huệ xuất thế này nó cao hơn trí huệ tiểu thừa. It's much higher, much higher. Okay, it's true wisdom, truly transcendental wisdom. Nó thiệt sự là cái trí huệ xuất thế. Okay, I will explain to you a little bit later. Từ từ thầy sẽ giảng thêm cho quý vị hiểu cái trí huệ nó khác biệt chỗ nào. Later in a few more slides down in this sutra, I explain to you why we are this Mahayana transcendental wisdom is far higher than Hinayana transcendental wisdom. We have proofs, we have facts. We're not making false claims. Từ từ quý vị sẽ thấy tại sao trí huệ xuất thế của bên đại thừa nó cao hơn trí huệ xuất thế của tiểu thừa rất là xa. Có bằng chứng đâu không ạ? Okay. And once you have transcendental wisdom, okay, you use it and you develop further wisdom to help get others enlightened. Một khi quý vị có cái sự giác ngộ rồi, với quý vị mới phát triển cái khả năng để giúp người khác đắc giác ngộ. It's two different skill sets. Đây là hai cái loại trí huệ nó khác nhau. First of all, you free yourself. You see the truth. Thứ nhất là quý vị phải thấy cái sự cái chân không, cái sự thật. And then you develop the wisdom to help others see it as well. Rồi quý vị phải phát triển, thứ nhì, quý vị phát triển cái khả năng để giúp người khác thấy luôn cái sự thật đó, thấy được cái chân không. See? That's what we are about. Cái đó là chuyện chúng ta làm. Any questions about that? All right, very good. Slide 32. That's why the Dharma Mahayana is a Dharma that is very profound. Bởi vậy mình nói đại thừa ngược lại tiểu thừa là một cái pháp môn rất là thâm sâu, profound, sân, very profound. Okay, because it's the closer you are to it, the closer you get to it, you discover there's a lot deeper than you initially thought. Cái thâm sâu nghĩa là sao? Quý vị càng tới gần quý vị thấy nó càng sâu hơn nữa. That's what's fascinating, by the way, with Mahayana practice. The more we practice, the more we discover that we don't know as much as we should. Thành bên đại thừa nó đặc biệt cho đó. Càng tu càng thấy mình thiệt ra không biết nhiều như mình tưởng đâu. Okay? Only the people who don't have real wisdom yet think that they know everything. Chỉ những người mà chưa có trí huệ chân chính mới thấy rằng mình
biết hết tất cả. Okay. 33 tấm 33. And Wanyin Bodhisattva was practicing the profound Prajnaparamita. Ngài Quán Thế Âm Bồ Tát tu cái pháp mà Bát Nhã Ba La Mật Đa. Okay, and there is story. I would put a story. I would tell you the story again because it's a very famous story in Mahayana that my late master likes to tell. Đây là một cái câu chuyện mà về Đại thừa mà ngài Tiến Hóa Ân sư thầy thích kể cho ngài. He relates to the Christian God recognized as Shakra in Mahayana. Kể về chuyện Đế Thích. Đế Thích là thượng đế đó. Thượng đế là gọi Shakra bên Đại thừa chúng ta. Shakra turns out he is Buddhist. Okay. Let's keep this. I hope none of you is Christian, and I hope I don't offend your Christian and Catholic sensibilities. Ngày hôm nay thì hy vọng thì kể chuyện này mà những người mà bên Công Chúa giáo với Cơ Đốc giáo đó, thì nói chuyện này là bên Phật giáo cho vui vậy thôi. So if you Christian and Catholic, just listen to it and don't get offended. It turns out that Shakra, the Christian God, is the king God, the second desire heaven. Bên Phật giáo chúng ta đó, Đế Thích đó, là vị vua trên trời của cái tầng trời thứ nhì trong dục giới chúng ta. Okay, and he got in trouble, so the Buddha rescued him, and he was grateful. So he took refuge with the Buddha and took the 5 precepts. Đế Thích là bị lâm nạn, rồi được Đức Phật tới cứu, và Đế Thích nhớ ơn, and Đế Thích mới. This particular chakra here in the Saha world, by the way. I'm not talking about all the chakras. I'm talking about this chakra we have right now. Okay. Đây là cái Đế Thích mà trong cái cõi Ta Bà chúng ta nó có đó. Okay. It turns out, by the way, the many chakras throughout the universe. Thiệt ra có rất nhiều cái Đế Thích khắp pháp giới. But the particular chakra that the Catholics in our world worship is this one I'm talking about. And cái ông Đế Thích mà ngài Đế Thích mà bên Cơ Đốc giáo, like our ex-Catholic person here that she used to worship is the one we're talking about. And now he took the 5 refuges, and that's why he's very grateful. He enjoys going to listen to the Dharma lectures, the Sutra lectures. Đế Thích rất là thích đi nghe giảng kinh. Okay. Whenever there is a good lecture, Sutra lecture anywhere, he would sneak out on his wife and to go listen to the lecture. Okay. Now he turns out his wife, the current Shaka's wife, is an Asura princess. Okay. Cái vợ Đế Thích là một cái vị công chúa Atula. Okay. The Asura are a class of beings in our world that have a lot of spiritual powers. Atula nó có rất nhiều thần thông. Okay. The Asuras have their very couple of characteristics. Atula nó giống nó the men Asuras are very, very ugly. Okay. Đàn ông Atula rất là xấu trai. They're ugly. Okay. They like to fight. Asuras in general like to fight, like to argue. They get angry very easily. Atula thích nổi giận, thích đấu tranh, thích giành giật. You know anyone like that? Yeah, no one like that? That's an Asura right there. Okay. In our human realm, Asuras typically are country singers.
Not looking at anyone particular. Soldiers, policemen, those people are actually asuras, asura nature. Bên Atula là những người thích đấu tranh, chẳng hạn như là người đi lính, người cảnh sát. Okay. And the female asuras are extremely pretty. Ngược lại nữ Atula là rất là đẹp. Okay. And Sakra, this princess here is so happy, is so pretty that all the Asura men were after her. Okay, and when she came of age to be married, her father, who is the king, says, I don't see anyone worthy to be my son-in-law. Rồi khi mà cô tới tuổi cập kê rồi, ông cha mới thấy là ông vua Atula mới thấy rằng không ai xứng đáng, không người đàn ông nào xứng đáng làm rể mình hết. Okay, he looked at all the Asuras, yeah. So he said, but I need to marry her. Nên phải cưới, gả cho nó chứ. Otherwise she keeps on living off me the rest of her life. Không gả không được, không thôi nó ăn bám mình không được. Okay. So he convoked all the Asura and says, you pick. They don't get to pick you. You pick your husband. Thành ra ông vua Atula mới quyết định là hội họp lại tất cả những người nam Atula. Xong rồi nói với con gái, nói là con có quyền chọn chồng. Okay? And Shakra happened to like this Asura woman, Asura lady, because she's very pretty. Remember, Shakra, unlike the Catholics' beliefs, Shakra likes pretty girls. He have a lot of girlfriends. Để thích đàn bà vậy, mà thích đàn bà đẹp nữa. His girlfriends are gorgeous. Okay, bồ ông toàn bồ đẹp không à. He has thousands, 10,000, 100,000 of millions of girlfriends. Ông vua này. This is why he's a king, by the way. Okay, unlike you humans, you have no choice. If you get to the heavens, you can have as many wives as you want, as you have the blessings for, to keep them from fighting each other. So Shakra heard about this beautiful Asura princess, so he's been watching them for all this time. Thành ra ông Đế Thích này ngắm nghía cái công chúa Atula này lâu năm rồi, thì thấy cơ hội mới tới. So what did he do? He came and appeared as an old Asura. Ông tới, Đế Thích nó tới, hiện ra làm một người Atula lão khù, lão già cũ. He's old, gray hair, wrinkled face, and very poor clothing. Hiện ra ông già Atula già khù, tóc hói, bạc phơ, da nhăn nheo. Okay. And so the Asura princess looked out and says, that's my husband right there. She looked at the old Asura and picked her and said, you finally come, my prince. Cái cô chúa Atula lập tức chạy tới, đứng nhìn trong nhóm Atula đàn ông đó, lập tức chỉ cái ông già Atula mà Đế Thích dạ vàng đó, chạy tới ôm, nói là chàng đã tới với thiếp rồi. On Vietnamese like it. Okay. And to everyone so shocked. Ai cũng ngạc nhiên ấy sợ. The father king said, wait a minute. Are you crazy or something? And before the king didn't have a chance to make an objection, Shakra immediately grabbed her, flew up in the air, floated in the air, and said, ha ha ha, I got you.
And it went away. Thành ra trước khi mà ông vua Tu La mà có cơ hội mà làm gì á, là Đế Thích mà lập tức cặp ôm eo cái cô công chúa Tu La đó, bay lên không trong lơ lửng thôi, trong hiện ra làm Đế Thích. He appeared as a Shaka now. He's adorned, clothing, just like a king, okay, a real heavenly king. And he says, and he took her away, và đem cô đi. And you know what? He brought her back to his palace and married her, and made her his queen. You know, I love this story. Ông bay về cái cõi cung điện ông á, ông cưới cái làm cho phong làm hoàng hậu. And you know, and before the Asura princess married him, she says, I only ask you one thing. I renounce my father. I renounce my mom. I renounce my country. I'm here just to be with you. Only ask one thing of you. Cô công chúa mới nói, em đã bỏ cha, bỏ mẹ, bỏ nhà, bỏ quốc gia của em để tới ở với cha. Okay? Thiếp chỉ xin một chuyện thôi. So Shaka was so touched. He says, you name it, I give it to you. Đế Thích mới nói, em nói đi, ta sẽ báo cho. She says, I ask for one thing only. Kim Điền, xin cái gì Kim Điền? What? Kim Điền, I asked Kim Điền, what would you ask? And she says, a humongous diamond. Yes. Can I say that again? Yes. Second chance. Yes? I think whenever you go, take me with you. He says, I just want to be with you. Okay? Promise me to never leave me. Mà cô đó tình tứ lắm. Cô nói là em bỏ hết tất cả để theo với chàng thôi. Thành thiếp chỉ xin chàng được ở bên cạnh chàng thôi, luôn luôn ở bên cạnh chàng thôi. Thì tiếng Việt mình nó có thấm thí hơn tiếng Anh tí. See, when I explain, I say in Vietnamese, it's a lot more meaningful, a lot more emotional, a lot more tender than in English. And Shaka says, of course, I will love you to the end of my life. I will never leave you. Để thì lập tức nó em đừng có lo, ta sẽ đem theo khắp mọi nơi hết. But guess what? But as soon as he wants to go listen to spiritual lectures, okay? Have you gone to a spiritual lecture with your wife? And when she sits next to you and she holds your hand, you say, oh honey. It's very annoying, let me tell you. Điều khổ là cái cô này mỗi lần mà đi mà nghe giảng kinh như vậy, cô cầm cái tay Đế Thích ôm yếm vuốt về Đế Thích. I'm concentrating on lecture. Đế Thích nó đừng có làm phiền ta. So what happened is that she wouldn't let go. So eventually Shaka got tired of it, so he would sneak out. Okay. Sau cùng Đế Thích bực quá mà nói cô kia không nghe, tại mày lần sau mới lén lút đi. So what happened is he would sneak out constantly. Okay. And what people don't realize, even Shaka doesn't realize, when you cheat on your husband, on your wife, they can see a pattern right away. I'm kidding. So the wife started becoming suspicious. She followed. Tại cái bà nghi ngờ và chạy đi theo. Okay, she followed him. She hit in his chariot. Shaka has a chariot. All he has to do is hop on the chariot, and he says, "Go to Master Yung Hwa's lecture." And he becomes just like that. Ông Đế Thích có cái cỗ xe, gọi là thiên xe, là
leo ngồi một cái là nói đi tới đâu là đi tới ngay lập tức. Mà cái có bà vợ bà núp ở sau xe, núp sau có xe đi theo. So she saw Shaka coming to this assembly, beautiful women. Cái bà vợ theo thấy ông chồng đi vào cái nhóm nghe giảng kinh. Mà you know the Buddhist disciples who come listen to spiritual lectures, they tend to be pretty, very attractive. Những cái người mà phụ nữ mà tới nghe giảng kinh đó, thường là rất là xinh đẹp nữa. So the Asura wife, the Asura empress, queen became jealous. So she appeared and she confronted Shaka and said, you not only did you break your promise to me, you snuck out on me. I see why you're here. You are interested in all these other women. And Shaka tried to explain to her, but she wouldn't listen, so he got upset. Okay, so he slapped her. Okay, to put her in her place. Rồi cái bồ công chúa mới hiền cái toàn thân ra, mới nói tại ra ông bỏ tôi đi, là trốn tôi đi, là không giữ lời hứa, rồi còn tới tôi còn mấy phụ nữ xinh đẹp này không à? Rõ ràng ông có mưu toan gì đây? Để thích giận nghĩa nói tôi chỉ thích không, anh chỉ thích nghe kinh thôi, phụ nữ đã không có nhìn đâu. Cái cô cũng tin, nó cãi lui cãi tới, khóc lên khóc xuống. Để thích tức quá tát con tát ra. Công chúa giận dễ sợ, vùng vẫy bỏ về nhà cha. The Asura princess was so upset, she immediately went home, right, and complained to her father. And that's why the Asura king had been waiting all this time for a chance to come and give his son-in-law, teach his son-in-law a lesson. So he brought his Asura army to go and attack the king, attack Shaka country. Thành người vua Atula mới đợi đúng cơ hội thôi. Ngài làm cái ông Đế Thích mà dám kinh khi con gái mình, con gái thương yêu của mình, đem tất cả lính tới vây đánh Đế Thích. Okay, it turns out the Asura spiritual powers are just as good, if not higher, than Shaka spiritual power. Thì ra cái thần thông của bên Atula không kém như thần thông của Đế Thích nữa, còn hơn. So when the Asura's army came to attack Shaka's army, Shaka army was always losing. Tại ngài bên Đế Thích cứ thua liễn xỉn. Remember Shaka, he remembers the Buddha, so he came to the Buddha to ask for help. Đế Thích nó tới cầu cứu với Đức Phật. Okay, and the Buddha taught him a dharma. Đức Phật mới dạy một cái pháp. He says, before you engage in battle, tell your army to recite Maha Prajna Paramita. Phật mới dạy trước khi mà lâm trận, chỉ đọc cái Maha Bát Nhã Ba La Mật Đa. And Shaka came back, taught his army that, his generals that. And so every time now they engage in battle, they win every single battle and they push back their swords. Nhờ như vậy mà đánh thắng cái binh của Atula, and that's why if you recite Maha Prajna Paramita, những cái vị tụng Maha Bát Nhã Ba La Mật Đa, what happens is that you emit light, quý vị phát cái quang, and the light of wisdom will overcome the anger and the stupidity of the army, the Asura army. Phát cái quang về trí huệ, bát nhã làm cho đánh tan được cái sự phẫn nộ, cái sự hận thù của bên phía binh đội Atula, bởi vì họ mới thua liễn xỉn. Okay, so this is that's why the end of this Heart Sutra we always say Maha Prajna Paramita. Bởi vậy tụng kinh, mỗi lần tụng kinh xong chúng tôi tụng Maha Bát Nhã Ba La Mật Đa. Okay.
All right. 34. Tấm 34. Prajna Paramita is the sixth paramita. Bát nhã ba la mật đa là cái ba la mật thứ 6. Okay. Paramita means to arrive at the other shore. Ba la mật là đã thành tựu, đã đến rồi. You reach your destination. You leave the shore of birth and death, of suffering, and make it to the shore of nirvana or of bliss. Quý vị rời cái bờ khổ này, đi qua sông, qua cái biển khổ, tới cái bờ của an lạc, của niết bàn. Okay? When you accomplish something in Sanskrit, that's a paramita, you accomplish it, you succeeded. Ba la mật có nghĩa là quý vị đã thành tựu rồi, quý vị đã thành công rồi. Okay. And all the Buddhas, 10 periods of time, 10 directions and 3 periods of time, rely on this Prajna Paramita, Dharma, in order to become Buddhas. Tất cả những vị Phật trong 10 phương, trong quá khứ, trong hiện tại và trong tương lai đều phải dùng cái pháp bát nhã ba la mật này để mà thành Phật. And this is why this Prajna Paramita Dharma door is very, very important. Bởi vậy, cái pháp ba la mật này rất là quan trọng vì vậy. Okay? When you say we leave this shore, it doesn't mean we actually separate from this shore. Mình khi mà nói mình rời cái bờ khổ này, không có nghĩa mình rời cái khổ này. Không phải rời gọi là mình đích thân rời cái khổ này. Actually, when you reach the shore nirvana, một khi quý vị tu theo Phật giáo mà tới được cái bờ của niết bàn, then you become one with every all living being. Lúc đó quý vị lúc mà đắc giác ngộ rồi, quý vị trở thành một với tất cả những chúng sanh. Any questions about that? Do you believe it? Quý vị tin là không tin? Có người có tin là không tin? Tin. I asked Wu, do you believe? She said, absolutely. Can you see now the difference before I go to the technical details? Quý vị thấy sự khác biệt giữa cái giác ngộ bên nguyên thủy, cái giác ngộ bên đại thừa chưa? You see the difference between the enlightenment, the transcendental wisdom of the Hinayana versus Mahayana? Hinayana, transcendental wisdom is that I'm free. Okay? Bên nguyên thủy, các ngài giác ngộ một cách nói là tôi đã đắc giải thoát rồi. Mahayana, when you become enlightened, bên đại thừa, khi cái vị đắc giác ngộ chuyện gì xảy ra? You know what happens? Yeah. Khi mà đắc giác ngộ ở đây rồi thì mình thấy tất cả chúng sanh với mình cùng một chất lượng emptiness, mình với họ đâu có khác, sắc ít thì không, đâu có khác. That's what all the books are saying. Very good. Sách nào cũng nói như vậy hết á. It is, this is as the book described. Okay? Enlightenment Mahayana is that very moment when you feel that you and all living beings are just one. There's no difference. Lúc đó, cái lúc quý vị đắc giác ngộ bên đại thừa, ngay cái lúc đó là quý vị cảm thấy rằng mình với chúng sanh cũng là một thôi. There's no more woman or man, không còn đàn ông với đàn bà. There's no more Caucasian versus Chiêu Châu, không còn người da trắng với là người Chiêu Châu. Okay? We're all one. We all become one. Tất cả cùng là một thể. We are one substance. That is called transcendental wisdom Mahayana. Bên đại thừa mới gọi là giác ngộ, mới gọi là trí huệ chân chính. That's why we look at the Hinayana wisdom and says, I'm free from suffering. It's not wisdom yet.
Thành ra bên đại thừa mà nhìn bên tiểu thừa mà nói là tôi đã hết khổ rồi đó, tôi thấy sướng, tôi chỉ sung sướng, tôi còn sung sướng thôi đó. Cái đó vẫn chưa phải là trí huệ bên đại thừa chúng ta. Any questions? Yes. Thầy, làm sao mà mình biết được là mình đã giải thoát? Giống như người tu đó, họ tu làm sao họ biết họ giải thoát? Giải thoát có nghĩa là khi mà mình sống là mình giải thoát, hay là sau khi mình chết đi đến niết bàn mình không có còn sanh tử là mình đã giải thoát như thầy? Okay, very good. He says, how do we know? Good question. How do you know when you cultivate that you attain liberation? How do you know? Làm sao mình biết? How do you know? The young man here who has strong opinions about everything else in life. How do you know when you cultivate? You were young, you decided to cultivate, you devote your life on cultivation. How do you know you're going to attain liberation? Thầy hỏi no, not you, old man. Yeah, old people, we have a chance later. I'm talking some of the young men first. Thầy hỏi cái ông thầy trẻ, ông sa di trẻ này, 23 tuổi này. Cậu đã dám bỏ cuộc đời để mà đi tu. You know, he's crazy. 22 years old, he's supposed to go and pursue a degree, girls, food, and all those things. No, he shaved his head. A very foolish thing to do. Now, how do you know? How do you know that you're going to attain liberation? He says, I don't know, I haven't attained liberation yet, but I think I saw someone who attained it. Therefore, I have faith. See? And that's what happens when you meet all these Thai monks and you say, wow, that's it. And bởi vậy chiều nay mình mới thầy, this is why I bring you to this afternoon to this Thai monk who says, this is someone who says, wow, I'm free. Okay, I'm happy. Okay? It's important to meet those people. He's very good answer. That's a good answer by the way. Đây câu trả lời rất là khôn khéo. Có cái người giải thoát rồi mình mới tin được, chứ còn mấy mình nói người ta nói miệng không sao mà tin được. If these people really attain liberation, really happy, they're really free from suffering, you can believe. If you read from the books, it's not for real. To me personally, đối với thầy cá nhân thầy vậy đó. I met my Chinese master and clearly he's a bodhisattva. Đối với thầy may mắn tôi gặp được ngài Tuyên Hóa. Cái đó là một cái vị đại Bồ Tát. He's a great bodhisattva. Okay. How do I know? Because everything he taught me, okay, makes a lot more sense than any other teacher I've ever met. Tại sao thầy tin được như vậy? Thầy tin đó, có hai khía cạnh thầy tin được. Thứ nhất đó, những cái gì mà ngài dạy đó, nó bao gồm hết tất cả những cái lời thầy dạy của những vị thầy khác. Chưa có ai mà dạy hơn ngài. Vì có ông thầy sống nào mà dạy sâu hơn ngài. Let me repeat for you. I have yet to meet a monk or nun still alive whose teaching is as profound as that's my teachers. That's why I believe him. I think his teaching is more profound. Bởi vì tin được cái lời dạy của cái vị thầy Tàu này đó, nó thâm sâu quá, sâu hơn tất cả những lời dạy người. Okay? I met so many teachers, and then I read a lot of patriarchs' teaching. Rồi thầy đọc nghiên cứu những cái sách tổ sư khác, and I realized that his teaching is exactly consistent with all the great teachers of the past. Rồi thầy sau này thầy đi học tiếng Tàu, thầy học tiếng Tàu mới nghiên cứu sách Tàu, nghiên cứu thấy rằng những cái lời dạy của các những đại tổ sư đời xưa đó, nó tương ưng với lời dạy của ngài Tuyên Hóa. Okay. Now, it doesn't answer this young lady's question. Nói như vậy thôi vẫn chưa trả lời được câu hỏi cái cô này hỏi làm sao mình biết. Okay, làm sao mình biết mà giải thoát? Here's what happens. Depends on your tradition. Tùy cái truyền thống của quý vị. If you go to the Hinayana tradition of these people, okay,
like the Thai monks that we visiting this afternoon. Nếu quý vị theo cái truyền thống của bên Nguyên Thủy, như của cái dòng của cái vị sư Thái Lan này, they know when they become enlightened in they attain liberation. Họ biết, họ đắc được giải thoát. At that moment when they become third stage Arhat, một khi một cái vị tu theo đường của họ mà tới tam quả A-la-hán, you know you reach liberation. Quý vị thấy được mình đắc, mình thoát. You have no more suffering. Không còn khổ. At that moment, when you attain the fruition of third stage Arhatship, you know that you got it because at that moment you're free from suffering. Lúc mà quý vị đắc tam quả A-la-hán, quý vị sẽ tự động sẽ biết. Lúc đó quý vị thấy cái bản thân mình đó, không còn khổ. Okay? And then they continue to practice. Rồi họ tiếp tục tu. Because from third stage Arhat to fourth stage Arhat, từ tam quả A-la-hán tới tứ quả A-la-hán, it's very, very hard. Nó rất là khó. Third stage Arhat still doable. Tam quả A-la-hán có thể đạt được. Hinayana, for example, they believe that lay people can reach third stage Arhat. Bên Nguyên Thủy, người ta thường nói là quý vị có thể, người cư sĩ có thể đạt tới tam quả A-la-hán. Okay? At that point you are so happy. Lúc đó quý vị tới đắc cái quả đó. The first time in your life you become so happy. Quý vị một cái sự hỷ lạc mà quý vị rất là sung sướng. Okay? So far so good? Quý vị nghe không? Okay? You experience for the first time a concept called emptiness. Lần đầu tiên quý vị sẽ thấy được cái không. What is this emptiness? Cái không là cái gì vậy? Huh? Heinz, what is this emptiness they experience? I have not experienced it. You haven't experienced it yet. Okay. Tôi hỏi có ai biết? Anyone else? Anyone else reads it from the book? What do the book say? Những sách vở nói sao? Huh? The old monk back there. What do books say? Huh? The books. Mr. Erudition. Huh? Yes. Do you lose awareness of the physical feeling? The one you feel expanded? Close. Yes. Along that line. Here's what happens. When you reach first stage Arhatship, okay, you experience for the first time this bliss. This special kind of bliss. Lúc quý vị đắc tới tam quả A-la-hán, quý vị có được một cái sự hỷ lạc rất đặc biệt. Okay? The bliss here is very special because it's free from suffering. No more suffering. Lúc đó cái hỷ lạc rất đặc biệt là lúc đó quý vị cảm thấy rất là sung sướng, tại không còn cái khổ. Trong cái sướng đó không có cái khổ. It's no suffering whatsoever. Okay? And when you reach fourth stage Arhatship, that's when this suffering, this bliss is even so much bigger. Rồi khi quý vị tới tứ quả A-la-hán thì cái sự hỷ lạc nó còn sung sướng hơn lúc trước nhiều nữa. So much better. Okay? And that's the kind of bliss that this Thai monk experiences. Đó là cái sự hỷ lạc mà cái ngài phương trượng người Thái Lan thấy được. That's why when you're near him, when you get to see him, you see a very happy man. Bởi khi vị thấy được một cái người như vậy, khi vị thấy cái người này rất là hạnh phúc sung sướng. Okay? He's free from the arrogance.
Ngài không còn cái ngã nữa, thành không còn ngạo mạn nữa, không nghĩ là mình giỏi. Khi em nghe không, ông thầy mà khi mà tới tứ quả La Hán không còn thấy là mình giỏi, không thấy mình quan trọng. They don't see them as important, they don't see them as better than you. Because that is an affliction. You feel you're better than someone. Okay? That is, in Buddhism, is called an affliction. Ngay bên Đại Thừa, bên Phật giáo chúng ta nó nghĩ rằng tôi giỏi hơn người khác. Okay? Tôi nấu ăn giỏi hơn người khác. Okay? Tôi giàu hơn người khác. Tôi đẹp gái hơn người khác. Cái đó là một cái phiền não, đó là cái khổ. Okay? If you strike this thought, say I'm richer than you, I'm better than you, I'm smarter than you, I'm better looking than you, okay? Any thought, there's an I there, that is an affliction, that is suffering. Quý vị vẫn còn thấy cái ngã là cái gốc của cái khổ. As long as there's an I, the I is a root of all suffering. Cái tôi này là cái nguyên nhân của tất cả những cái khổ mà quý vị có. Okay, so the short answer to the question is, thì thầy trả lời, cái người mà khi mà ta đắc cái giác ngộ bên nguyên thủy đó, thì người ta biết là tại vì lúc đó cái ngã nó biến mất, mà nó chỉ còn là cái sung sướng thôi, thấy không? Khi mà cái ngã nó biến mất, mình sung sướng dễ sợ. What happened is that in Hinayana, when they reach fourth stage, Shiva higher, they know it because at that moment the self disappears. And when the self disappears, all sufferings disappear, and it's only bliss that remains. Yeah, wonderful. You nghe thấy sung sướng, thấy thích thú không? No, this is why we're doing this. Don't think that we shave our head and dress funny and talk funny because we've gone cuckoo. No, we're smart. We're chasing after something that gives us long-lasting happiness. Quý vị đừng coi thường chúng tôi mặc dầu cạo đầu, mặc áo quần xốc xếch lộn xộn, xấu xa như vậy, xấu xí như vậy. Không nghĩ chúng tôi khùng đâu, không có đâu. Cái này đang tìm một cái con đường để mà đắc cái giải thoát. Lúc cái giải thoát đó thiệt sự là hạnh phúc, chứ không phải tạm bợ như cái vị đâu. Cái hạnh phúc sau đó nó sẽ trường cửu. The bliss, the happiness these people experience is permanent. Nó không thay đổi. So far so good. So yes, the Hinayana people, they know. Okay? What about Mahayana? Bên Đại Thừa sao? Of course we don't. Đại Thừa chắc không biết, right? The old monk enjoy himself. Of course, Mahayana. Đương nhiên Đại Thừa mình cũng biết. Mahayana too, we recognize it. Because Mahayana, in order for us to become enlightened, we need to become a fourth stage arhat first. Đại Thừa mình lúc mà giác ngộ cũng biết. Tại sao vậy? Tại trước khi giác ngộ phải thành tứ quả La Hán mới giác ngộ được. We have to become fourth stage arhat before we can become enlightened. Phải qua cái cửa, cái ải của tứ quả La Hán mới giác ngộ được. Is that clear? So we know, once you become a fourth stage arhat, một khi mà quý vị tới cái tứ quả La Hán rồi, you progress along the way. Okay? When you become enlightened, then you know at that moment. Thành khi mà một khi tứ quả La Hán qua cái ải đó rồi, quý vị tiếp tục tu tới cái trình độ giác ngộ đấy. Ngay lúc đó quý vị sẽ biết. At that moment, you know. Right at that very moment. Ngay cái giây phút mà quý vị đắc giác ngộ đó, quý vị sẽ biết. Okay? So what do you do? Chúng tôi làm cái gì? Cô bụng mình, cô cười. Yes? What do you do when you become enlightened? Hoan hỷ thế này. Hoan hỷ. She said, I'm so happy.
she jumps up and down, she sings. Cái cô lúc mà con mà đắc nhưng có chắc chắn là con nhảy cà tưng con hát, ca hát. Right? What do you do? What do you do? 你怎么办？你觉悟的时，你做什么？Yes. Maybe try to tell others to become enlightened too. He says, this naive lady says, I help others become enlightened too. No, you keep it for yourself. Thầy nói đâu có được, giúp người khác chẳng còn không có đâu, mình cũng quý mình phải giúp, mình phải giấu chứ. Okay. The low level monks and nuns, they write a poem. Những cái người mà giác ngộ mà trình độ thấp á, họ ngâm thơ, họ biên thơ. They write poems. And this is why the monks and nuns who are not enlightened yet, they write poems like crazy. They compose poems day and night. Bởi vì cái gì nghe cái truyền thống như vậy, thành ra những cái người thầy cô mà chưa đắc giác ngộ đó, họ cứ biên thơ suốt ngày. After you become enlightened, you only write a poem that one time, that's it. Okay? Những cái người giác ngộ thấy biên một bài thơ lúc đó thôi. They don't sit there and they write poems after poem every day. Okay? I have a Dharma brother who I cultivate with, and he meditates 2-3 hours a day. Trước thầy có cái người sư huynh, sư đệ, ngày thiền 3-4 tiếng đồng hồ. Meditate 3-4 hours a day. Very dedicated. Okay. For a Vietnamese monk, một cái vị sư mà bạn dám ngồi thiền 3-4 tiếng đồng hồ, không phải là người tầm thường đâu. And he composes poems left and right. Và mỗi lần ngồi xong đứng dậy là biên thơ. Okay. And another thing you don't do, các quý vị. So the high level enlightened people, they don't write poems. Những cái người mà giác ngộ mà ca trình độ cao hơn, người ta không biên thơ. Okay? For some reason I don't understand. Tại vì tại sao mấy trình độ cao người ta không biên thơ. Okay? And they don't tell people that they are enlightened. Họ không nói là họ giác ngộ rồi nữa. Okay? You just know, đó họ biết. And that's it. It's a very boring event. Lúc đó là có mình biết, không ai biết. You only know, no one else is supposed to know. Có mình biết thôi, không ai biết hết. You and your teacher will know. Thầy cái vị sẽ biết. Okay? Thầy được chưa? Does it answer your question? Yes, so the answer is yes, you know. Lúc đó mình sẽ biết. At that moment, you know, you made it to the shore. You made it, like here. Đã tới rồi. Đã được rồi. Yes, sir. Many of these concepts are so wet, they're so slippery, it's hard to wrap your head around it. Yes. So, after you're on level 6 as an arhat, you don't write poems anymore, or after level 8? No. Arhats don't write poems. Okay? Not even on level 4? Arhats usually don't write poems. Yeah. Okay? For some reason, it's traditionally the people who are enlightened is the one who compose poems. Arhats don't write poems for some reason. I don't understand it. Okay? Maybe they're illiterate or something. We don't know. I thought you said one had to become a 4th level arhat to be enlightened, to become enlightened. In Hinayana, yeah. In Hinayana? Hinayana, yes. Mahayana, we don't look at it as enlightenment.
We look at it as not bad. Serious. He said, it's remarkable. It's not bad. Because remember, 3rd to 4th stage is very difficult. Very, very difficult. Như bên A-la-hán, phải đắc tứ quả A-la-hán, không có ngâm thơ, không có biên thơ. Thể hiện tại sao nữa. Okay? Nhưng đều có bên đại thừa mà khi mà giác ngộ trình độ thấp mới biên thơ. Okay? So, can I go on? Yes, absolutely. What is the difference between a 4th stage monk in Hinayana versus Mahayana? Good question. Câu hỏi là cái tứ quả với bên nguyên thủy với là bên đại thừa nó khác nhau chỗ nào? What is the difference? What do the books say? Sách nói sao? Don't forget the books. No. Let me ask the books, because this is what people usually refer, base their understanding on is what they read in the books. Okay? Thầy hỏi sách nói sao? Ông nói không, đừng nói sách, tôi không muốn nghe sách. Tôi nói thiệt ra cái sách nó quan trọng, tại vì những người ta thường ta đọc sách ta mới thấy cái này, ta mới hiểu được cái chuyện này, ta dựa cái sự hiểu biết ở trên cái sách. Sách nói sao? The book say. That's the difference. Ở tiểu thừa thì họ thấy cái ngã không có, mà giả mà nào giờ họ lầm cho nên họ phát giác ra cái đó thì họ không thấy không có ngã nữa, đâu có khổ nữa. Còn đại thừa thì thấy cái emptiness, mình thấy cái nguồn gốc của dạng vật đó thì hai cái thấy nó khác nhau. This is why I usually check first, because if they say the right thing, I will approve, and if they say all the wrong things, they base my books also, and I say, okay, go back to your books. I don't say anything. So what did he say? Nonsense. Well, it was a different language. It's a nonsense. That's why I don't translate. Usually, I don't waste time. Okay. Nói tầm bậy. Okay. There's no book that says so. Okay. Anyone else? What do the books say? There's no book that says this. Không có sách nào nói hết. I'm willing to tell you this, okay? Without compromising what the books and teachings are. Thầy có thể nói cái này được mà không có đi ngược lại những cái lời sách vở nói, okay? The difference, this is a very good question. The difference between a 4th stage Arhat Hinayana and 4th stage Arhat Mahayana is this. Sự khác biệt giữa tứ quả La Hán bên nguyên thủy và tứ quả La Hán đại thừa là ở chỗ này. Yes. Quả ngưng là cái gì ạ? Là cái gì? What is the difference? Hinayana, once they reached 4th stage, they said, I'm done. I made it. I don't need to do anything anymore. Bên nguyên thủy đó, khi mà quý vị tới tứ quả, quý vị ngừng lại, quý vị nói tôi xong, tôi không cần tu, tôi không cần làm gì. Okay? Mahayana, I said, boy, that was hard. Let's continue. Đại thừa thì nói là thì cả trời bị tróc lại, phải tiếp tục tu. That's a big difference. The mindset is very important. Cái này rất là quan trọng. This is critical. Okay? If you practice Hinayana, at that point in time, you stop. Okay? You rejoice and say, wow, I made it. Okay? Lúc đó quý vị đức đắc bên Hi Nguyên Thủy, quý vị tới đó quý vị rất là hãnh diện, rất là sung sướng và nói là tôi làm xong, I'm done. Đại thừa thì nói đường còn xa. Mahayana says you have a long way to go. So the difference is in preparation. Sự khác biệt giữa nguyên thủy với đại thừa cái đó là mình sửa soạn, mình chuẩn bị trước. It's very important, it's critical. Mahayana, we say, once you reach 4th stage arhatship,
keep going. Hinayana, they said, when you reach fourth stage hiership, you can stop. Okay? Chuẩn bị chừng đó đâu. It's only the difference, the major difference. So what do they say in Hinayana about the fifth and the sixth stage? If they know it's there, right? Or they suspect it's They don't have the Dharma to get there. they don't have the It's a good question. Oh, it's a very good question. Today you ask very good questions. Quý vị hỏi câu hỏi rất là thông minh. Okay. Okay. Tại vì Nguyên Thủy hỏi Nguyên Thủy là vậy chứ cái trình độ những cái trình độ cao hơn thì sao? Thì thầy nói bên Nguyên Thủy họ biết có trình độ cao hơn, nhưng đều không có cái pháp để mà tới đó. See? Okay. This is very important. This is an excellent question. It should be recorded. Okay? Because Hinayana, they are aware at the high levels, something called Bodhisattva. Bên Nguyên Thủy họ biết có trình độ cao hơn, họ tên là Bồ Tát. They realize that the Bodhisattva is a higher state than a fourth stage Arhat or Pratyeka Buddha. Họ biết rằng Bồ Tát là một cái trình độ mà cao hơn là A-la-hán, cao hơn là Bích Chi Phật. Họ biết cái chuyện đó. They do know, they do recognize that in their teaching. Cái giáo lý họ nói là họ biết cao hơn. However, in their store, in their teachings, there's no way to get there. They don't know any way to get there. Họ chỉ đủ cái phước để mà biết rằng là có trình độ Bồ Tát cao hơn trình độ của mình. Vì trong cái tạng A Hàm của họ đó, không có cái pháp nào để mà tu để thành Bồ Tát được. What happened is in Hinayana teaching, there's no such methodology to get there. That's all. So they stopped. They said, that's it. That's all we know. Thành họ ngừng lại, not because they're arrogant, but they only because they said, this is all we know. Is it clear? It's no more arrogance. Các vị nhớ không? Tứ quả A-la-hán khi mà tới đó họ không còn cái ngã nữa, họ không còn ngạo mạn, họ chỉ nói là cái này là hết đường của mình rồi, đường mình đã hết rồi. The end of our road is right here. This is where the road ends. Yeah, but this doesn't make sense. Over thousands of years, so many Hinayana practitioners have been exposed to Mahayana practitioners. They've met on the boat, or here, or there, or in China. Yes. And they have maybe understood, maybe even learned to get to the fifth or sixth or the Mahayana with all of the Hinayana to change. Okay, I'm warning you. You keep asking hard questions like that, I'm going to get upset. It's such a good question. Thầy ông nói là sao mà có chuyện vô lý như vậy? Những cái sư nào ông gặp biết bao nhiêu người đại thừa, biết bao nhiêu năm, biết bao nhiêu chỗ, biết bao nhiêu thế giới mà sao có thể họ bị kẹt được? Nó vô lý, right? Rồi thầy mới nói nếu cứ hỏi hóc búa hoài thì bắt đầu thầy nổi cáu á nha. Không được á. Remember, we have a rule now that will be enforced. One hard question per month. I have not been here for So, he's right. They met so many of them, right? They heard of Master Sri Hoa. They heard of Master Xu Yun. Họ nghe Ngài Tiên Hóa, họ nghe Ngài Hư Vân, right? They heard of the patriarchs, right? Họ nghe những cái vị tổ sư, right? How come they don't believe? Tại sao họ không tin? Huh? They don't believe them. It's just like you say that United States is the best country in the world. Okay? And that's all you know. This is the same kind of thing. Or Hinayana, they say this whole world is the only world there is. There's no such a world called Amitabha Buddha in the West. Western Buddhist Pure Land. No such a world as Vaidurya Light. Pure Land to the east. No such a world because it's not in our teaching.
Cái sự khác biệt ở chỗ đó là tại vì trong cái giáo lý họ không có, họ chỉ đặt tất cả lòng tin vào cái lời dạy của giáo lý họ thôi, họ không chịu chấp nhận những giáo lý nào khác. They refuse to accept anything beyond their teachings. Okay? Make sense? You see? It's they who stop themselves. They may see a great man like Master Shen Hua, okay, far superior to them. They know that. They know that when you meet with a person like a Bodhisattva, like Guanyin Bodhisattva, Master Shen Hua, they can tell that these people are not inferior to them, and yet they don't buy into it. Yeah. Mặc dù gặp những người thánh nhân như ngài Tiến Hóa, những ngài Quan Thế Âm Bồ Tát, họ không tin. Why is that? Tại sao vậy? Why? Why not? Yes, Vicky. Fear. Huh? Fear. Fear, một phần sợ. Yes. Lack of blessings. Lack of blessings. No Mahayana blessings. Không có phước báo đại thừa. Nghe rõ ràng không? Con không có phước báo đại thừa, dạy con pháp đại thừa vô ích, con học, con hiểu không nổi, con không tin. Let me put it bluntly for you. Unless you have Mahayana blessings, you cannot grasp Mahayana teachings. Is that fundamental? Nó cơ bản như vậy đó. Trừ phi quý vị đã trồng cái chủng tự pháp đại thừa trong quý vị trong quá khứ rồi, thì quý vị mới có thể thâm nhập được cái pháp đại thừa. You have to have planted Mahayana blessings in the past, many times, numerous times, before you are willing to listen to it before and without running away. Quý vị biết không? Trừ phi quý vị đã từng trồng cái phước báo với đại thừa rồi, cái lần đầu tiên mà quý vị nghe pháp đại thừa, quý vị sẽ bỏ chạy, quý vị chịu không nổi đâu. I assure you, if you hear it for the first time, you run away. You have to hear it so many times, over and over and over again before you accept it. Quý vị nghe biết bao nhiêu lần mới chấp nhận được. I hear it too often. I see it too often. The Hinayana people, they come, okay? Like I saw. I give you a typical example. Để cho quý vị một cái ví dụ rất là thực tiễn. We have two Hinayana monks here in the temple. Mình có chùa, mình có hai cái vị sư Tích Lan Tế ở from Sri Lanka. The Sri Lankans, they believe they are the mainline transmission of Hinayana. Tích Lan họ tin rằng Sri Lanka is Xì Lan over there. Okay. They believe they are the main lineage of Buddhist transmission. Not the Indian. They feel now they are the remaining. Okay. Bên Tích Lan, người ta tin rằng hiện bây giờ cái dòng của họ là cái dòng chính tông được truyền từ Thích Ca Mâu Ni Phật tới bây giờ. Okay. And therefore they say we are Buddhism. We are the proper Dharma. Nên họ tin rằng họ là chánh pháp. So when they come to here, okay, when they come here, they listen and they say, you guys are deviant. Nên họ tới đây họ nghe cái pháp đại thừa mình nói, cái pháp là pháp làm vậy. Okay? That's only because they have no Mahayana blessing. Tại họ không có đủ phước đại thừa, họ không chấp nhận. Okay. Why is that? What's the fundamental reason behind? Tại sao như vậy? Can you go on the blessings? So there are different kinds of blessings. It's not just a number of the quantity, but of type of blessings that Yes, you have to plant. You keep on planting blessing with Mahayana. But Mahayana blessings are different. Could you qualify that? You plant blessing Mahayana by practicing giving to Mahayana.
you give. Okay? You come and sweep the floor. Okay? You come and give a quarter. Drop a quarter in that box. That's Mahayana blessing. It's not you must give a lot. You must give with a mind of respect and sincerity. That's true Mahayana blessing. Does it make sense? He said, I'm giving this to Mahayana. You have to be smart. Okay? You go to a temple, to Hinayana temple. You give, like this afternoon, you go there, you make an offering, you give $5, $1. Said, I'm offering this to Orthodox Buddhism. And it's the same as offering to a Mahayana temple. Nên cái việc phải khôn ngoan, mình cúng dường cái đại thừa, đừng cúng dường tiểu thừa. Cúng dường tiểu thừa không có phước, mà tu gặp đại thừa không được đâu. Thành chiều nào mà tới chùa Thái Lan, cái mình cúng dường cái chùa đó, là tôi cúng dường cho chùa, cúng dường cho Tam Bảo. Okay? You offer a triple jewel of the 10 directions. That's Mahayana. Is that clear? Mahayana includes Hinayana temples. Cái đại thừa đó, nó bao gồm luôn chùa tiểu thừa. That's why you go to Hinayana temple, you offer to triple jewel. Okay? Thành quý vị cúng dường phải biết khôn ngoan, cúng dường vào Tam Bảo. Okay? Quý vị mà cúng dường cho ông sư, you offer to me, you get nothing. Quý vị cúng cho thầy không được xu nào hết. Okay? Mà cúng dường cho Tam Bảo thì nó lợi hơn. You offer to my master is much better. Offer triple jewel is even better. Quý vị cúng cho Ngài Tiến Hóa nó lợi hơn nhiều. Cúng cho Tam Bảo còn lợi hơn nữa. Is that clear? That's how you create Mahayana blessings. Okay? If you have enough blessings, then you will believe it. And quý vị đủ phước, quý vị sẽ tin. Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? Very good. This is what most people don't understand. Cái đây là những cái người mà cái gì không đại đa số những người Phật tử không hiểu chứ. Most of the Buddhist disciples don't even understand that. They don't understand that in order to benefit from Mahayana, you have to plant blessings with Mahayana first. Nên cái đại đa số những người Phật tử vẫn chưa hiểu cái chuyện này. Không ai dạy cái chuyện này. Là quý vị muốn hưởng cái pháp đại thừa là phải trồng phước của đại thừa trước mới hưởng được. It's just like if you want to eat a guava, you better plant the seeds, okay? Or you better go make some, get a job, okay? Còn giống như quý vị muốn ăn trái mít vậy, là phải trồng cái quả trước mới có được trái mà. Yes. Thưa thầy, vậy làm sao mà giống như mình đại thừa, mình làm sao mình cách để mình giúp cho những người tiểu thừa họ gieo duyên với đại thừa để cho kiếp sau họ gặp được cái pháp đại thừa thầy? Bây giờ hỏi làm sao mà mình đại thừa. So how the question the question is for us Mahayana people, how do we help these Hinayana people, these poor Hinayana people? Yes? Làm sao bây giờ? How? Yes, text. It's a hard one. Like those two months who were here, I talked to them, they just didn't want to know anything. Honestly, didn't want to know anything. Didn't make any effort. So I don't know how to help them. You just tell them. But then what? You're going to plant blessings on their behalf? How should you do that? I don't know either. Thầy cũng không biết nữa. We can't help everyone.
That's always my line. Mình có thể là giúp hết tất cả mọi người. So we let it to Master Shen Hoa to do it. Thành thầy thầy giới thiệu ngài Tiến Hóa để ngài làm. See, I don't know how to do it, so I say go see Master Shen Hoa. Go see the thầy khuyên, thầy nói là gặp ngài Tiến Hóa đi, gặp Quảng Ngân đó, cái đệ tử ngài Tiến Hóa đó, cô dẫn cô đi mấy cái gặp đệ tử ngài Tiến Hóa. So I said go see Cô Yin right there. She's a Master Shen Hoa disciple. She will introduce you to the true disciples of Master Shen Hoa. Nhờ cô Quảng Ngân giới thiệu những cái người chân tu đệ tử ngài Tiến Hóa. Let them help them. Rồi hy vọng họ có biết cách giúp cái người kia. Mình giúp mình lo thân mình lo chưa đủ mà. I can't handle myself. How can I help anyone? Okay? Sao bây giờ? Con Phật bạch thầy, Phật độ người có duyên Phật độ, không có người không có duyên Phật độ. Excellent. She says that even Buddhas, they can only help those with whom they have affinities. Okay? Can only help những người mà không có duyên mình độ không được. If you have no affinities with them, you cannot help them. So what does it mean afffinity? Affinity nghĩa là gì? In the Pure Handbook we call it have conditions with. That's affinity. Okay? Cái cuốn sách mà Cẩm Nang Tinh Độ nói là dùng cái nói là mình có duyên với họ. Duyên nghĩa là gì? What does it mean? Have affinities with them. Thì nói gì này? Mình làm sao mình tạo cái duyên người ta bây giờ hả con? Tại vì mình phải phát tâm Bồ Đề, mình phải tạo duyên lành cho họ thì mới có duyên. Còn mình nếu như mình cứ trầm tư hoài thì không có duyên với họ thì đâu có biết. So what do you do? What do you do now? What do you do to create affinities with them? You give them a feed. You create affinities. What do you do? Mình sống ở ban à? Làm gì bây giờ? Yes. Tell them that your doors are open if they want to come. Yeah, my door is open. Yes, absolutely. Yeah, mình mở cửa. Nói, come and see me. I have food for you. I have very good vegetarian food for you. Đồ ăn chay tôi ngon dễ sợ. Yes. Thầy có phải mình phải phát tâm Bồ Đề không thầy? You create affinities with them by giving to them. Mình tạo duyên bằng cách mình cho người ta. Mình cho, don't take. You give. The first thing you do is to give. Trước hết là mình cho người ta cái đã. Okay? The most important dharma of the world is to give to them. Cái chuyện quan trọng muốn giúp người ta là mình phải cho người ta. Okay? Give them. Whatever they want, we give to them. Họ muốn gì mình cho đấy. Okay? Yes. A bit confused about the term conditions. It threw me the other day when I read the passage. Yes. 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 A condition in the English language is a situation where you have to fulfill something first before something else can happen. Yes. Wouldn't relation be a better term? No. Where a relation is more open, it could be. Condition is far broader than relations. So it means that relation to you still has a positive aspect of relations, right? Conditions is both bad and good. Okay, so the first thing I'm telling you, you want to create conditions with them, is to give them. Thành ra cái duyên là gì? Cái duyên á, là có vừa ác với có thiền duyên. Okay? Thiền duyên á, mình tạo thiền duyên bằng cách mình cho người ta. So you good conditions are the one that we give to them. What about the evil condition hoặc cái duyên ác là sao? what was the evil? I didn't hear that. What is the evil conditions? Huh?
You young men, what are the evil conditions? What do? You don't know. You frown upon them. Huh? You frown upon them. You frown upon them? Yeah. You call it evil? Well, that's pretty bad, isn't it? Ông nói ác chiêu bằng cách là mình nhăn mặt. Nó nói thầy gọi nhăn mặt là ác hả? I mean, we Vietnamese have a different definition of evil. Việt Nam có cái ác Việt Nam mình nó khác cái Mỹ phải không con? Hey, ác thì ông lính là sao? Lính mà ác là gì? I'm asking a soldier. What is evil for a soldier? You see I'm getting at? Huh? Kill them. You hurt them. Mình hại nó. Why? Tại sao vậy? Then they remember you forever. They come pursue you forever. Mình hại nó sùng, nó thù mình, nó phải rượt mình hoài à. Mình không cần đi kiếm nó. You don't have to look for them anymore. They always go after you. Nó đời kiếp tới nó rượt mình. Lifetime after lifetime they come at you and they want to kill you. And that's how you save them. Devadara. The Buddha's cousin. Lifetime after lifetime, he chases after the Buddha in order to kill him. Wherever the Buddha goes, he goes after him and kills him. And what's the best way to kill the Buddha? You learn what the Buddha is about, and you become better than he is. That's how you kill the Buddha. And guess what? If you become better than Buddha, then you must be a Buddha yourself. That's called evil conditions. That's Mahayana. Cái vị nghe rõ ràng không? Tuyệt vời không? Cái ác duyên là sao? Mình hại nó, mình giết nó. Còn ngân sai, còn mặt xanh mặt. Lúc vừa giết, what Master never taught this. Ngài Trung Quốc không bao giờ cái chuyện này hết đó. It's not he doesn't teach it. He hasn't had a time to teach you yet. Cái này không phải là Ngài Trung Hoa không dạy con, mà tại Ngài Trung Hoa chưa có thì giờ dạy con thôi. Ngài Đề Bà Đạt Đà là thề là không bao giờ đổi trời chung với Phật hết. Tại bất cứ một Phật đi đâu là Ngài Đề Bà Đạt Đà rượt theo để mà giết Phật. Okay? Giết Phật. Okay? Giết không được, thành ra phải làm gì? Phải tu để giỏi như Phật để mà giết ông mới nổi. Mà muốn giỏi hơn Phật là làm gì bây giờ? Ta thành Phật. Nó ác như vậy, nó khổ mà tụi nó ngu nó không hiểu đâu. Dễ sợ không? Thấy cái ác duyên tuyệt vời không? Thấy cái Bồ Tát đạo mình dễ sợ không? You see the superiority of Mahayana Dharma. We can be evil too, very evil, for a good cause. Can I recap this before I lose it all? So the Buddha helps those that have affinity. Good as well as bad. Affinity with the Buddha. Yes. He would help those. Yes. So when the Buddha just killed the Mahayana monk, then the Buddha would come to help me. No, the Buddha in a prior life killed Devadatta. So lifetime after lifetime, when the Buddha is cultivating, Devadatta would come and try to kill the Buddha. Every single time. He pursues the Buddha. Wherever the Buddha went, he pursues it after him. Okay? And he failed every single time. So when the Buddha came to the Sahara world, in order to become a Buddha, what did Devadatta have to do? He has to go become the Buddha's disciple and learn all the tricks from the Buddha in order to kill him. And he failed. But he planted enough seed to become a Buddha himself.
Nghe tuyệt vời không? Cái đại thừa mình dễ sợ không? Nó rồng thênh thang. Ok? Thiền cũng cứu được, ác cũng cứu được luôn nữa, tiểu thừa cũng cứu được luôn nữa. So this is why Mahayana is wonderful. You can do practicing good, you can be practicing bad. Okay? There's so many ways to help people. Both good and evil affinities we create. Is that too much for you, text? No. Oh, okay. It's not narrow as you guys think. Quý vị cứ nghĩ là trước giờ cứ nghĩ là Phật giáo là thiện, không có đâu. Phật giáo nhiều khi phải ác, nhưng không thể nào thiện được. Những cái đứa mà nó ác mình phải giết nó. So in summary, those who are very evil, we should hurt them. We could have the option to hurt them, I mean. Isn't that cool? What's another way? Phương pháp là gì? What's the best way to hurt them? Cách mà hại nó mà tốt nhất là cách gì? Hả? Trang, cách mà hại người mà tốt nhất là cách gì? Absolutely. It's the worst kind of punishment. Trang quá dễ sợ. Nhỏ nó ác dễ sợ. Thầy hỏi là cách mà hay nhất mà hại người ác là gì? Thì ông người Mỹ ông mới nói là gửi nó đi theo phương cực lạc. Thì cười khắc. Thì nói đúng rồi, không cách nào mà ác hơn là gửi thằng ác nhân tới theo phương cực lạc. Tại tới đó nó làm ác không được nữa. Nó điên luôn nữa. They go crazy when they get there. They cannot do evil anymore. It's the worst thing they could do to evil people. Đại thừa mình cao tay ấn dễ sợ hơn. This is Mahayana. We have so many tricks up our sleeves. Okay? Yes. Thầy nhưng mà gợi đi bằng cách nào chứ? Thầy gợi đi bằng cách nào? I say, how do you send them? Well, you find a way. Mình tìm cách mình gửi. Yes. Thầy có phải là mình gửi họ là cách độ họ không thầy? Mình độ họ đó. Mình nhét đó. Mình gửi tại mấy người ác đó, họ qua bên trên phương cực lạc đó, họ bị ở tù thời gian. Mấy Việt Nam quá dễ sợ. Mấy người Việt Nam là ác dễ sợ. I just told the Vietnamese, let the Vietnamese in a secret, and they're chuckling. They're having such a good time. I'm not sure we should reveal it to the English-speaking audience. It may be too cruel for you. No, you can't discriminate. I can. What we said is that what happened, the truth is that these evil people, they're very, very bad people. When we send them to the Pure Land, what happened once they get there, they're in prison for a while. And so that's how we get back at them. We put them in prison. That's why I enjoy Mahayana. Yeah, they're not suffering though, but they go crazy. Cái ở tù đó không có khổ, there's no suffering there. But they cannot do evil anymore, which arguably is the worst thing you can do to them. Because the evil people, all they do is hurt, do evil, and they cannot do evil anymore. Just envision that, how painful it would be. Okay? All right, any other questions? Well, that means you're implying you can't cure them. You can't cure people. You can't cure evil people, is what you're implying. We can. That's the beauty of it. But obviously these... You know... Cure if they get crazy when they can't do it. No. When you go to the Pure Land, they become good people. There's no reason to go crazy.
Well, I'm just joking. Yeah, but I mean, we play tricks in our minds. It's not fair. There's no more suffering. There's no more suffering once they get there. When we leave them here, they are evil and they hurt themselves in the process. Evil people, they're evil because they hurt themselves. Ultimately, they don't realize it. Cái người ác đó, cái họ không biết, họ khổ sở dễ sợ, tại vì khi mà họ ác như họ đang tự hại họ. Cái người đầu tiên bị hại là họ chứ không phải người khác. They don't realize that they hurt themselves worse than anyone else. They don't realize it yet. Okay? Nó đặc biệt cái đó. You know, I don't believe the Hinayana have such a dharma. Thầy không tin bên tiểu thừa họ có pháp được như vậy. They're not as evil as we are. Cái tiểu thừa là họ thiện, mình là ác, mình Mahayana. We use evil, mình lấy ác mà trị ác. We use evil to cure evil. Hinayana, they use goodness to heal evil. It takes too long. Bên Nguyên Thủy, cái pháp họ là dùng cái thiện để mà chinh phục cái ác. You see, Hinayana is about goodness. Nguyên Thủy là toàn là chuyện tốt không, right? Phải không ta? It's goodness. Hinayana is all goodness. Con đường Nguyên Thủy là con đường thiện, rất là đặc biệt. Okay? They are superior people. That's why they are so happy. Họ thiện là họ rất là hạnh phúc. Mahayana people, we give up being happy. We want to be evil just for the heck of it. Yes, sir. Thưa thầy, giống như mình Việt Nam mình nói mấy nước ba nước Campuchia, Thái Lan, Lào có tu tiểu thừa. Con chưa hiểu, con không biết, con cũng hơi ngán mạn. Mà thấy Việt Nam mình nói mình tu đại thừa, nhưng có nhiều người tu cả đời cực khổ mà chưa chắc được giải thoát. Sao ta biết ta không theo bên tiểu thừa tu để được đắc giải thoát, rồi ta quay ngược lại tu gì đó nó hay không? He says that he's getting personal now. He says that countries like Thailand, Cambodia, and Laos, they look at themselves as Hinayana countries. Okay, they admit we are Hinayana countries. The Vietnamese, they call themselves Mahayana. Okay, and yet they haven't attained liberation yet. This is exactly why the Hinayana monks from Thailand looks at you, Vietnamese monks, and says, we are Mahayana. And says, you're too low. Your Mahayana is too low. That's why they lose faith in Mahayana. Okay. Tại vì rất nhiều người, sư Thái Lan như ông sư này nọ, mà tới nhìn một người thầy sư Việt Nam mà nói là tôi là đại thừa, mà họ nhìn mình nói là mình trình độ mình thấp, là họ khinh thường mình vậy. Họ nói là cái đại thừa quý vị nó thấp quá, đâu xứng đáng như tôi, tiểu thừa chúng tôi cao hơn quý vị. Thì họ càng tin rằng tiểu thừa họ là hay hơn cái đại thừa của mình. Okay? And this is why the Hinayana monks don't believe Mahayana, because of these low-level Mahayana monks and nuns they encounter throughout the world. You see that? I wanted to skip that until he forced me to bring it up. Okay? Because the true Mahayana monks are the one who are not saying, I'm Mahayana monk, I'm better than you. It's only the small-time Mahayana monks says, we're better than you. Mahayana monks, they don't say they're better. They embrace it. Cái đại thừa mà trình độ chưa tới đó, họ cứ hô hào nói tôi là đại thừa, tôi là chính pháp. Okay? Còn cái người mà đại thừa mà chính pháp mà ta đâu có nói gì đâu, ta chỉ bao dung với tất cả, ta tìm mọi cách ta cứu người ta thôi, mình không cần biết. Okay? Thành ra vì vậy mà bên Nguyên Thủy, những người mà mấy người mà A La Hán với Chư Phật mà nhìn mấy người sư mà đại thừa Việt Nam nào mà nói mà không phải Việt Nam không, mà Tàu nào mà nói là tôi là đại thừa, tôi nói cái gì trường hợp trình độ thấp quá mà đại thừa như vậy tôi theo làm cái gì? And then he says another thing. He says, well, then why don't these monks and nuns follow Hinayana tradition, at least attain liberation, do something in their lives, with their lives?
I agree. Thầy đồng ý chứ. Okay. Cái quan trọng mình tu mình đắc giải thoát, chứ đâu phải mình còn tu để mình gọi mình đại thừa tiểu thừa, nó đâu quan trọng. To me it doesn't matter what you call yourself. Hinayana, Mahayana is irrelevant. The objective of cultivation is to become happier and be free. Okay? Mình tu để đắc giải thoát, chứ tu để mà nói là khoe khoang là hô hào thì tu làm cái gì? It's wrong. Okay? They don't understand yet. Okay? Like for example, my co-host on the TV show, he was unimpressed with this Thai monk, như cái người mà cái ông mà làm chung chương trình TV của thầy đó. Ông hỏi nhiều câu với ông sư Thái Lan trả lời không có được, thành ông rất là thất vọng. He asked him a lot of Mahayana questions, and the answers were not very good. Okay, and so he became disappointed. Ông thất vọng. Ông nói là tại đó ông sư Thái Lan thầy cứ nói hô hào, nói ông này giỏi, mà thiệt ra ông trả lời mấy câu trả lời tôi hỏi những câu mà ông trả lời không được. Chàng như ông hỏi bạch thầy chứ ông trai với ông bằng nó khác về cái chuyện mà đắc quả chỗ nào. For example, he asked, one of the questions is important to him. Many monks, Vietnamese monks ask, and nuns ask, what is the difference in being vegetarian towards becoming enlightened? Okay, and the Thai monk says, I don't look at it as meat. I look at it as, things I need to nourish. It's something that my Buddha allows me to eat. Therefore, I eat, and I use it so that I can cultivate, attain liberation. So my co-host is very unimpressed. He says, but you don't understand. You're not even vegetarian. Ông kia ông nói là tu gì mà đến nỗi ăn chay mà không chịu ăn chay mà toàn ăn thịt. Sao mà tu gì kỳ cục vậy? Đều không hiểu rồi. Cái ông kia ông nói là tôi không coi nó là thịt, không coi là mặn nữa, mà tôi coi đó là một cái đồ để dinh dưỡng, để mà tôi cần nuôi cái thân này để mà tôi đắc giác ngộ. He missed the point completely. The answer is not about meat or vegetarian. The teaching that the Thai monk gave him is what? Ông sư Thái Lan ông dạy ông này cái bài gì vậy mà ông này chưa hiểu hả? Chỉ đạo ông dạy cái gì vậy? Con còn phân biệt chay với mặn, tôi hết phân biệt chay với mặn rồi. Ông kia đâu có hiểu. Ta nghe không? Ta dạy mình câu mà mình vẫn dám khinh người ta, vẫn coi thường người ta, tầm bậy. Không có thầy đó là người Thái Lan, người ta nghe ta nói là khinh, mình dám khinh thường một cái người tăng ta dạy với mình. Yes sir. Seems like he's saying he's not thinking about food, he's thinking about practice. The food is at the gym. His teaching, his message is that you still look at it as meat versus non-meat. I don't have that discrimination anymore. You still discriminate. I don't. Ta dạy hay như vậy đó. Kính dễ sợ. That's how profound the teaching is. You still discriminate. I don't. Cái đường quý vị chọn là đại thừa, tiểu thừa gì đó, mật tông hay là Tây Tạng gì đó, tôi không cần biết. Một cái tưởng còn phân biệt thịt với cá. Tôi đâu còn phân biệt nữa đâu. Ông dạy như vậy đó, hay như vậy đó. Hiểu không Kim Điền? Cái bài hôm nay dễ sợ nhưng mà ông kia không hiểu. Ta ông vẫn coi thường, tại ông này vẫn còn không chịu ăn chay. Ăn chay làm cái gì? Con đường ta toàn ăn mặn, ăn thịt, ăn cá, ăn trứng, ăn gì ngon miệng như vậy mà tới được giải thoát, mình theo đường nó vui thế mô. My attitude is that if they choose a path that enables them to get there, why not? It's how to get there. It doesn't matter to me personally. Đối với thầy nó không quan trọng. Làm gì làm miễn sao tới đó thôi. Những cái chê này chê nọ làm cái gì? There you go.
Oh, the baby arrived. Oh, Phật. Oh, look how cute the baby is. Oh, trời, mặt dễ thương không? Mặt dễ thương không? Ôi giời ơi. Look at how happy the boy or the baby is. What a happy baby. Hello. Ok, cảm ơn cả. Ok. Hả? Dạ. Vậy hả? Ok, đi chơi hả? Đi chơi vui hả? Ok. Cái người mà hỏi như tôi như vậy còn cái tâm phân biệt. So these people says, I'm Mahayana, Hinayana, I'm vegetarian, and so on. They're still discriminating. They still don't understand. Những người đó còn tâm phân biệt, họ chưa tu chưa tới nơi tới chốn, không sao hết. They don't understand. It's okay. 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 Any other question? Ai thắc mắc gì khác nữa không? Xin lỗi thầy. Được. Ok. Chào con. Chào quý vị. Okay, so at the bottom here of the slide number 34, cái câu cuối cùng của cái trang đó là vậy. Once you become a Mahayana, once you go to the other shore, actually, you are not departing. You are still one with everyone. Mình sẽ nhắc lại cái tinh thần đại thừa mình tu đó là mình tu khi mình đắc giải thoát là mình cùng với mọi người, cùng là một thể. Mình không còn cái sự phân biệt nữa. There's no more separation. There's no more Hinayana versus Mahayana. Không còn cái tiểu thừa với đại thừa nữa. Okay? Yes. Master, I know that you're saying that in Hinayana, they reach fourth stage, that they made it. Basically. Yes. Well, where is it that they made? Where are they? Where are they? Yeah. If he's not going to, he's not going to be coming back. Where is he? He thinks he's not coming back. Okay? But we don't allow him not come back. That's what I figured. So, okay. Because do they think that they become It's part not of possible. They can want all they can talk all they want, but we make sure they come back. Do they think that they're becoming part of the See, Dharma? we have to be evil sometimes. It's against the wish, isn't it? It's so evil, isn't it? Don't you think? It's so evil to make them go back and suffer again. No. But guess what? No. We make them come back. No. No. It is evil to them. To them. Yes. They may not like it, but that's too bad. Yeah. You so evil. Shame on you. Quý vị thấy không? Mặc dù bên Nguyên Thủy các ngài A La Hán Bích Chi Phật nghĩ rằng là mình sẽ không bao giờ trở lại được. Thầy nói cái gì cái bí mật nhỏ nhỏ như vậy này. Sự thật là họ sẽ phải trở lại, họ thoát không được đâu. What proof do I have that they'll have to come back? Làm sao thầy biết? Làm sao thầy chứng minh rằng có bằng chứng là họ sẽ trở lại? Because the Buddha taught them. Đức Phật dạy họ như vậy. Đức Phật không bao giờ bỏ. The Buddha would never abandon them. Never. Okay? They would not allow them to go and hide by themselves. Đức Phật không bao giờ cho phép đệ tử của Ngài trốn đi một cách thiếu trách nhiệm như vậy được. Không cho đi đâu. Mà cái trí huệ họ nghĩ là họ xong rồi. Thì họ nghĩ, vì họ nghĩ rồi xong rồi họ mới nghĩ, họ ngừng lại. Để Đức Phật nói chưa xong đâu, không cho đi đâu, không cho ngừng đâu, làm gì được. Phật dạy mà. You see, they have the wisdom to say, I stop, I have no more endeavors, I have nothing else, to do. But the Buddha says, I brought you there, therefore I own you.
You cannot stop. Đức Phật là nói là ta dạy các con, đem các con tới đó, các con không có quyền ngừng lại, thì sức mới mà ngừng lại được. You think the Buddha would be happy that they become fourth stage art and that's it? Cái việc nghĩ Đức Phật dạy họ biết bao nhiêu trì phi tróc vậy để tới tứ quả La Hán để họ ngừng lại hả? Đâu có chuyện đó được. It's impossible. The Buddha says, you think all you want, you say all you want, but you continue, boy. Cái đó là sự thật. And that's the secret. But that's why we don't say that. The Hinayana people, we don't want to disappoint them too much. Mình chỉ làm thôi. The difference is that they wish we do. Họ mong muốn thôi, mình ép. You see, I tell you all these secrets. You know why? Because when the Hinayana people hear me, say, he's an idiot. That's why it's not a secret. It's nonsense. Thầy dám nói những chuyện này tại vì không ai tin lời thầy hết. Họ nghĩ là thầy dốt, thầy nói tầm bậy. Đâu có sao đó, mình nói tỉnh bơ, mình nói tầm bậy mà. See, I speak nonsense. Tuyệt vời không? Thì đâu phải sợ, don't worry, we save them all. Chứ sao phải cứu nó hết. Questions? Okay. So, again, true wisdom is when you have no more discrimination. Nói cách khác, quý vị có cái trí huệ chân chính chỉ khi nào quý vị không còn cái sự phân biệt giữa mình và ta mới gọi là có trí huệ. You still see yourself as Vietnamese versus Chinese. Quý vị còn nghĩ là mình người Việt Nam đối với người Tàu, Triều Châu, những người Triều Châu, especially Triều Châu people. Okay? Or these Mexican people, hoặc là người Mỹ Tây Cơ. You discriminate too much. Chinese, yeah, too much discrimination. Hai người đó chưa có trí huệ. Or you see yourself as good and they're evil, hoặc nghĩ mình thiện, người ta là ác. It's too much discrimination. Okay, there's such a thing. Không có phân biệt như vậy nữa. Không thấy không? That's why we can be evil. We don't see it's evil. Bởi vậy cái người mà đại thừa thấy mình làm chuyện ác, mình thấy ác gì hết á. Isn't it wonderful? The Hinayana, when they do something evil, they say, oh my God, I did something so evil. I feel so bad. Mahayana, wow, I did something evil. It feels good. Cái đường nó rộng như vậy đó. That's how wide open we are. That's how profound we are. Okay, feels good? Okay, let's go. Let's finish up and do some evil for a change. Nó hết giờ rồi, mình ngừng lại, mình đi làm một chuyện ác thử. Only in the spirit helping someone, not in indulgence. Cái ác của đại thừa nó khác cái ác của người phàm phu chỗ này nè. Cái ác người phàm phu là từ nuông chiều. Cái ác người đại thừa mình làm ác để mình giúp người ta. Nó khác chỗ đó đó. It's a big difference. I need to impress upon text this little thing, and before he leaves, you know, the evil of lay people, of ordinary people, is that you do evil in order to indulge yourself, to serve yourself. Okay? The evil in Mahayana is we do evil in order to help others. That's a big difference. Okay? All right. Anything else? So, ai thắc mắc gì nữa không? Is Pam coming? She's coming back? Yeah. Okay, very good. Then we wrap it up. Let Xian Chữ go talk to her. Whoever you want to go talk to her. Những người mà đi. Yeah, go interview with her. Okay, don't hold her up. Okay, she's been waiting for a long time. This poor lady. Những người đó. Okay, go. We wrap it up for you.
Người tội lắm, người ta trở lại đây là cả năm trời, ta làm cả năm trời chưa xong, công trình cả năm trời chưa xong. Giờ ta trở lại, ta cố gắng ta cũng làm cho nó xong, rồi mình giúp người ta một tí. They've been at this project for a year now, and we want to help them complete the project. Okay. All right. For us, unemployed people, it doesn't matter 1 year, 2 years, 3 years. It doesn't matter. Những người thất nghiệp như chúng ta này, 5, 2 năm, 3 năm đâu có gì khác biệt đâu. Nhưng người ta phải khác. Okay? All right. Very good. So next time we discuss 35. Lần sau mình sẽ bắt đầu từ tấm 35. Okay? Let's stand up and do the transference. And then do the reverse transference. Okay, so Xianxina, the first thing we do is we do a reverse transference here. Okay, and then we do the reverse transference. Okay, all right, very good.